Anh mãi mãi là dòng sông âm thầm chảy đi muôn nơi trên mặt đất. Và rồi đêm đêm, khi ngước lên bầu trời, anh lại thấy em một ánh trăng cô đơn nhưng lại rất hiền hòa, lặng lẽ tỏa ánh sáng êm dịu cho nhân gian. Không cầm được lòng, một hôm anh đã thì thầm hỏi em: em có muốn bên anh, ta sẽ cùng nhau đi khắp thế gian và sẽ luôn bên nhau mãi mãi thế này? Có lẽ với sức quyến rũ đầy ma mị của anh đã làm em lặng lẽ gật đầu trong sự suy nghĩ ngây thơ, trong sáng. Và kể từ đó, mình đã như không thể thiếu vắng nhau. Cứ mỗi đêm, khi những tiếng ồn ào của cuộc sống bắt đầu lắng xuống để nhường chỗ cho sự yên tĩnh của màn đêm, thì lại là sự bắt đầu gặp gỡ của hai ta trong khoảng cách xa dịu vời.